Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại clip giới thiệu đồ chơi của Toku VM Media Team. Và trong những lần trước, chúng mình đã cùng quay ngược thời gian để tìm hiểu về tiểu sử của các Heisei Rider cũng như là các Rider Quest tương ứng của họ. Và trong clip lần này, chúng ta sẽ tìm hiểu về cái sức mạnh to lớn hơn giúp các Rider đánh bại những kẻ thù càng ngày càng hung mạnh xuất hiện ở gần cuối phim. Đó chính là 19 Final Form của các Heisei Rider. Và trong clip lần này, nhóm mình sẽ trao cho các bạn một ít thông tin thú vị về các Final Form của họ. Cùng chờ xem nhé! Như clip lần trước, nhóm mình sẽ kể theo thứ tự, bắt đầu từ Heisei Rider đầu tiên là Kamen Rider Kuga. Kuga Ultimate được xuất hiện chính thức trong trận chiến cuối cùng với boss cuối Daguva, mang trong mình sức mạnh bóng tối với uy lực cực kỳ khủng khiếp, tương tự như boss cuối Daguva. Nắm đấm của Kuga lúc này gần như có thể phá tan mọi lớp phòng thủ của kẻ thù. Vì là sức mạnh bóng tối nên khi Godai Yusuke sử dụng form này thì anh có thể bị bóng tối nuốt chửng và mất kiểm soát. Nhưng với lòng quyết tâm bảo vệ mọi người của Godai, anh đã kiểm soát được sức mạnh bóng tối đó. Với bằng chứng là khi sử dụng Ultimate Form, đôi mắt của Kuga là màu đỏ, chứ không còn là màu đen tà ác như các dòng chữ cổ đại đề cập đến. Và trích dẫn dành cho form này là sức mạnh tối thượng, chiến binh vĩ đại, Kuga Ultimate Form. Agito Shining là cấp độ tiến hóa tối thượng của Kamen Rider Agito. Để lên được Shining Form, ban đầu Soichi phải thông qua Burning Form và hấp thụ ánh sáng mặt trời. Nhưng ở trận chiến cuối cùng, anh không cần phải thông qua Burning Form nữa, mà có thể lên được Shining Form trực tiếp do sức mạnh tiến hóa không giới hạn của Agito. Shining Form mang cho mình sức mạnh ánh sáng thuần khiết. Kèm theo đó là cặp song kiếm Shining Caliber có thể hạ gục mọi kẻ thù chỉ vài đường kiếm. Với sức mạnh vượt trội của Shining Form, lúc này Agito có thể đương đầu với những unknown cấp cao do Overlord of Darkness tạo ra. Và trích dẫn phù hợp cho sức mạnh của Agito Shining chính là sự tiến hóa đã đạt tới giới hạn tối thượng, chiến binh mang trong mình ánh sáng, Agito Shining Form. Tiếp theo là Yuki. Yuki Spy được debut ở tập 34 từ series Yuki. Kido Shinji đã nhận được lá bài Blazing Spy từ Kazaki Shiro. Hắn khiêu khích Shinji chiến đấu tiếp tục và không do dự với sức mạnh mới. Nghe theo những lời khiêu khích, theo việc muốn cứu sống Yu, Shinji đã quyết tâm chiến đấu để chấm dứt cuộc chiến Rider vô nghĩa, bắt đầu bằng một trận chiến nghiêm túc với người bạn của mình là Kamen Rider Knight. Anh sử dụng Ratsuvai là đạt được sức mạnh hình dạng cuối cùng. Trong khung cảnh ngập biển lửa cùng với sự nhiệt huyết của mình, Monster của anh cũng chuyển hóa từ Truck Raider thành Truck Ranger. Màu chủ đạo của Spy Ryuki là đỏ và đen, với vũ khí mới là Truck Visor Sway, cùng với sức mạnh của bộ card mới, giúp anh có thể ứng biến khá tốt trong mọi tình huống và khả năng chiến đấu đa dạng. Vì thế câu trích dẫn sẽ là sự tiến hóa của dòng đỏ để kết thúc trận chiến là Yuki Spy. Tiếp theo là Fight. Fight Blaster được xuất hiện ở giai đoạn cuối của series Fight. Lúc này, Inui Takumi đang trong tình huống lạc lối, sợ bản thân thức tỉnh bản tính Off-Notch trong mình và phản bội người khác nên đang do dự là sẽ tiếp tục chiến đấu hay không. Vào tình huống ngàn cân treo sợi tóc, Hagata, cựu chủ tịch Smart Brain, đã gửi đến nhóm Mari Sonoda một thiết bị là Fight Blaster và cô đã yêu cầu Takumi quay lại chiến đấu. Takumi đã đồng ý và sử dụng Fight Blaster nâng cấp sức mạnh trở thành Kamen Rider Fight Blaster Form. Fight Blaster lấy sức mạnh từ vệ tinh nhân tạo của Smart Brain, có màu chủ đạo là màu đỏ bạc. Với việc Off-Notch mạnh hơn xuất hiện ngày càng nhiều thì Fight Blaster quả là nguồn sức mạnh tuyệt vời cho Fight. Vì vậy, câu trích dẫn sẽ là cơ thể đỏ thẫm với nguồn năng lực tối đa vượt đến giới hạn, Fight Blaster Form. Tiếp theo, chúng ta tới với Kamen Rider Play. Play King Form được Kenzaki Kazuma sử dụng sau khi đã phong ấn Caucasus Undead. Đó cũng chính là Catalogy King của bộ bài bích. King Form mang trong mình sức mạnh của 13 Undead chất bích, khoác lên mình bộ giáp vàng kim óng ánh, với vũ khí được trang bị là thanh kiếm King Ruler. Kenzaki lúc này đã gần như không ngăn bất kỳ Undead nào cả. Tuy King Form mang lại sức mạnh to lớn, nhưng nếu sử dụng King Form quá nhiều thì người sử dụng sẽ trở thành Undead cũng như có thể bị mất kiểm soát. Và câu trích dẫn cho Play King chính là sức mạnh của Undead cuộn trào trong huyết quản. Hoàng kim giác, Play King Form. Tiếp theo chúng ta tới với lại Hibiki.
Dù đã đạt được sức mạnh của Hibiki màu đỏ, Kurenai Form sau đợt tập luyện mùa hè, nhưng đây vẫn chưa phải là hình thái mạnh nhất. Do đó, Hidaka Hitoshi đã được Kogure thúc ép vào một cuộc huấn luyện cực kỳ khốc liệt nhằm giúp cho Hibiki mạnh hơn nữa, để anh tới giới hạn cuối cùng. Mục đích chính là muốn Hibiki thuần phục được Arm Saber, vũ khí có thể giúp anh đạt tới cảnh giới tối thượng Arm Hibiki, Oni mạnh nhất. Luyện mãi vẫn không thành, nhưng trong một trận chiến với con quỷ ba đầu khổng lồ, vô tình Hibiki đã sử dụng được sức mạnh này. Toàn thân sáng chói hào quang rực lửa, tất cả các Disc Animal từ khắp nơi lao tới, bao lấy toàn thân Hibiki tạo thành một bộ giáp đỏ thẫm, hầm hố cực khủng. Từ đó Arm Hibiki được khai sinh. Cực kỳ phù hợp với trích dẫn. Sức mạnh của Oni vượt qua khẩu luyện, giáp chiến Ongeki màu đỏ thẫm chính là Armed Hibiki. Tiếp theo là Kabuto. Hyper Kabuto là sức mạnh mang tốc độ ánh sáng đến từ tương lai. Trong lúc Tendo Shoji đang chiến đấu Bookworm và cố gắng lấy Hyper Jetter, nhưng lại bị phá hủy bởi tên cầm đầu. Lúc này Tendo Shoji mới nhận ra rằng đây là sức mạnh từ tương lai. Anh nói rằng ta là người nắm bắt tương lai của ta trong tay ta, và trong tương lai ta vẫn sẽ tiếp tục nắm bắt lấy nó. Và anh đưa tay lên trời, lập tức Hyper Jetter xuất hiện. Ngay lập tức anh chuyển hóa thành hình dạng mới có tên là Hyper Kabuto. Hyper Kabuto có vận tốc ánh sáng, có thể dịch chuyển về quá khứ và tương lai với đòn đánh nhanh đến không tưởng. Tông màu chủ đạo của Hyper là bạc, đỏ và vàng, với chi tiết một đôi cánh cực ngầu khi anh thực hiện Hyper Clock Cup. Với sức mạnh tối thượng này, anh được xem là bất bại trong nhiều trận chiến với Worm. Và câu trích dẫn cho chiếc Rider Quest này là vượt thời gian với siêu tốc độ, bay lượn với đôi cánh cầu vòng, Kabuto Hyper Form. Chúng ta tới với lại Den-O. Liner Den-O là sức mạnh các Imagine hợp lại với Nogami Ryotaro. Cụ thể là khi Ryotaro quay về quá khứ, lúc đó các Imagine trên tàu không thể nào nhập vào Ryotaro để chiến đấu cùng anh được, nên các Imagine đã cùng nhau tạo ra một thanh gươm Den Kamen Sword mang sức mạnh của cả 4 Imagine cho Ryotaro chiến đấu mà không cần nhập vào. Sức mạnh mới trong tay khiến cho những đòn đánh của Ryotaro đa dạng và mạnh mẽ hơn, với tất sát kỹ là tổng hợp tất cả các sức mạnh của Imagine cùng với Den Liner. Tuy lúc này các Imagine không thể nhập vào Ryotaro, nhưng họ có thể thông qua Den Kamen Sword để chỉ dẫn cũng như là hợp sức chiến đấu cùng với cậu chống lại những kẻ thù mạnh hơn. Vì vậy, câu trích dẫn sẽ là trở thành một cùng với tất cả Imagine, và lúc này tiến lên, tiến lên, tiến lên. Den-O Liner Form. Tiếp theo là Kiva. Khi Queen Fangai hiện tại là Mio bị tấn công bởi một Fangai căm ghét, và Wataru đã ra sức bảo vệ cho Mio, nhưng Wataru đã không còn đủ sức mạnh để bảo vệ cho Mio. Cơn giận dữ và ham muốn sức mạnh để bảo vệ cho người mình yêu thương, Wataru đã đánh thức Tatsulot, một quỷ long vương đã cư ngụ bên trong lâu đài Doran. Tatsulot đã giúp Wataru thức tỉnh được sức mạnh trạng thái mạnh nhất của Kiva Emerald Form. Với một bộ giáp hoàng kim của bậc đế vương, xem một chút đỏ thẫm đặc trưng của máu, thức ăn yêu thích của các vampire, thể hiện sự uy quyền và địa vị của Kiva trong thế giới Fungi. Sức mạnh của Kiva Emperor là nỗi khiếp sợ cho các Fungi khi nó có thể phá hủy cả thể xác lẫn linh hồn của Fungi. Bằng cách kéo đầu của Tatsulot, một hệ thống roulette bên trong sẽ quay và cho ra những đòn tất sát vô cùng uy lực, điển hình là Wake Up Fever. Khi sử dụng chiêu này, đôi chân của Kiva sẽ mọc ra hai cái nanh sắc nhọn hai bên và đâm vào người đối thủ cho đến khi nạn nhân bị vỡ tan. Và câu trích dẫn phù hợp cho vị đế vương này là giải phóng sức mạnh tiềm tàng, khoác lên mình bộ giáp đế vương, chính là Kiva Emerald Form. Tiếp theo là Decay. Trong lần du hành đến Nega World, Tsukasa đã được trao cho một báu vật của thế giới này, đó chính là Decay K-Talk, một vật phẩm có thể giúp anh nâng cấp thành Camera Decay Complete Form. Ở form này với sức mạnh của kỳ K sẽ không khác biệt quá nhiều so với normal form, nhưng bù lại anh có thể sử dụng Decay K-Touch để triệu hồi một Man Rider ở hình dạng Final Form. Tuy nhiên, các Rider được triệu hồi đa phần chỉ có thể cùng anh ra đòn tất sát kỹ để kết liễu đối phương mà thôi. Sức mạnh của anh hoàn toàn phù hợp với câu trích dẫn. Chiến binh sử dụng sức mạnh thực sự của Kamen Rider, Decay Complete Form. Tiếp theo, chúng ta tới với lại Kamen Rider Double. Khi Philip tiến hóa dần tới việc trở thành một phần của trái đất,
Cơ thể của Shotaro đã không theo kịp Philip, khiến cho việc đi tiêu diệt Toppan trở nên khó khăn hơn bao giờ hết. Việc hòa hợp giữa hai linh hồn bị tác động do sự chênh lệch đó, nên Shotaro đã quyết định điều tra vụ án mà không cần đến sức mạnh của Double. Philip đi tìm Shotaro và mong muốn anh trở nên mạnh mẽ hơn. Cuối cùng, Shotaro đã cố gắng để theo kịp Philip. Tuy nhiên, chênh lệch đó đã khiến cho cuộc chiến với Big Toppan khó khăn hơn bao giờ hết. Lúc này, Extreme Memory xuất hiện ở giữa không trung và hút lấy cơ thể của Philip. Sau đó, Extreme Memory đã giúp Double biến thành một hình dạng mới là Double Cyclone Joker Extreme. Hình thái chiến đấu này là bằng chứng cho sự kết hợp hoàn hảo giữa Shotaro và Philip. Không như các trạng thái khác, Double khi một cơ thể hai linh hồn, thì Double Extreme hấp thụ cả cơ thể của Philip, khiến cho hai linh hồn hai thể xác, tâm trí hòa làm một. Ở hình thái này, Double chia thành 3 màu, xanh, trắng và đen. Trên mặt của Double lúc này là hình chữ X và sử dụng vũ khí gọi là Frame Picker. Khi ở dạng này, Double có thể phân tích khả năng của đối thủ, đưa ra những cách xử lý. Tuy không mạnh về thể chất như Fang Joker, nhưng Double Extreme có thể phòng thủ cứng cáp hơn và dễ dàng chống lại các đòn tấn công của Doban. Và câu trích dẫn phù hợp cho form này là hòa là một với dữ liệu của trái đất, chiến binh 2 trong 1 tối thượng là Double Extreme. Tiếp theo là Ozu. Sau khi Ozu rời khỏi tập đoàn Kogami, Dr. Maki đã đem theo 10 Komodo bí ẩn màu tím bị phong ấn mang sức mạnh của chúng loài khủng long. Khi mà Hino Eiji đang chiến đấu với các zombie thì 5 medal bí ẩn bị hút bởi tham vọng của Hino Eiji cho đến khi giao chiến với loại Grid hệ khủng long. Combo này mới được thức tỉnh dựa trên sức mạnh của ba loài khủng long là Pitera, Chicera và Tyranno, giúp cho Ozu có thêm được một combo tối thượng tên là Putotira Combo. Sức mạnh của Ozu Putotira mạnh đến mức khiến cho Hino Eiji đánh mất lý trí, phá hủy hay ít nhất là làm tổn hại đến core middle của các Grid. Đi đôi với sức mạnh vô song là rủi ro vô cùng lớn với cơ thể của Eiji vẫn phải chịu áp lực từ sức mạnh của combo và vẫn phải tỉnh táo để Putotira Combo không làm mất lý trí của bản thân. Sử dụng Putotira Combo càng lâu, cơ thể của Eiji sẽ bị Grid hóa, khiến Eiji trở thành Grid. Chính vì điều này mà Eiji phải cân nhắc khi sử dụng sức mạnh nguy hiểm này. Và câu trích dẫn cho sức mạnh khủng khiếp này chính là: bây giờ tiềm lực khủng long đã trỗi dậy, bộc phá với sức mạnh thiên cổ, kẻ mạnh nhất, Ozu Putotira Combo. Tới với lại Force, với mong muốn cứu lấy người bạn của mình, Sakuta Ryuzei hay còn gọi là Kamen Rider Meteor đã hợp tác với Ares Zodiac, hạ sát Kisaragi Gentaro, Kamen Rider Force. Kengo, người bạn thân nhất của Gentaro, đã cố gắng đưa chiếc switch cuối cùng là Cosmic Switch vào Force Driver với mong muốn cứu lấy Gentaro. Nhờ sự cố gắng của Kengo, Gentaro đã được hồi sinh cùng với sức mạnh mới đến từ Cosmic Switch, giúp Force có được form mới có tên là Force Cosmic State. Cosmic Switch là chiếc switch thứ 40, cũng là chiếc switch cuối cùng trong bản thảo của cha Kengo để lại. For Cosmic State là hình dáng cuối cùng của For với toàn thân bao phủ màu xanh tượng trưng cho bầu trời helmet, mang hình dáng tên lửa nhỏ, giáp thân và phần vai là tàu con thoi du hành vũ trụ. Với những tấm pin năng lượng mặt trời trên ngực, trước sức mạnh tổng hợp của 40 switch cùng với thanh Platinum Sword trong tay, Force Cosmic có thể kết hợp sức mạnh các switch trước đó thành các combo tấn công sức mạnh. Điều này khiến cho đối thủ của anh phải bối rối trước những đòn đánh đa dạng và mạnh mẽ từ Cosmic State. Sau đó tình bạn liên kết thành sức mạnh siêu năng lượng tâm tinh mạnh nhất đến từ thiên hà, Force Cosmic State. Tiếp theo là Wizard. Kamen Rider Wizard trong lần đối đầu với Legion Phantom, Haruto đã bị mất đi sức mạnh ma thuật của mình. Tuy nhiên, khi chứng kiến cảnh Koyomi gục ngã vì cạn năng lượng, đã làm cho ý chí không bỏ cuộc của Haruto mãnh liệt hơn, tạo ra Infinity Ring từ chính nước mắt và hy vọng cứu được Koyomi của anh. Cuối cùng, kỳ tích cũng xuất hiện, Dragon lại một lần nữa được thức tỉnh, đem ma thuật quay trở lại cho Haruto và Infinity Ring đã cho anh sức mạnh mới có tên là Infinity Style. Khi Wizard sử dụng Infinity Style, vũ khí của anh là một cây Excalibur, có thể chuyển đổi thành dạng kiếm hoặc rìu tùy thích, có thể đánh bể mọi loại giáp phòng thủ của đối phương. Ngoài ra, khả năng phòng thủ của Wizard lúc này cũng tăng lên đáng kể khi được trang bị thêm bộ giáp kim cương bóng loáng. Và câu trích dẫn dành cho Infinity Style chính là viên đá ma thuật vĩnh cửu tỏa sáng, phù thủy tối thượng, Wizard Infinity Style. Đến với Kamen Rider Gam,
khi bọn Invest và Overlord từ khu vực Helheim chính thức mở cuộc xâm chiếm trái đất. Kazoroba Kota đã được DJ Sagara trao cho một vật phẩm mang sức mạnh của trái cấm có tên là Kiwami Roxis. Để Kota có thể định đạt số phận của bản thân anh về trái đất, Kota đã sử dụng Kiwami Roxis chung với Kachidoki Roxis để giúp anh loại bỏ lớp giáp nặng nề của Kachidoki Arms, mở ra một đại võ tướng mang cho mình bộ giáp bạc có tên là Kamen Rider Gam Kiwami Arms. Với sức mạnh mới, lúc này các đòn tấn công của game đã nhanh và mạnh mẽ hơn, có thể triệu hồi các vũ khí của Armored Rider cũng như là điều khiển cây rừng Helheim. Tuy nhiên, nếu sử dụng sức mạnh Kiwami Arms quá nhiều thì anh sẽ trở thành một Overlord. Đây là cái giá phải trả cho việc sử dụng sức mạnh to lớn. Vì thế, câu trích dẫn của Rider Watt này là: xuất hiện đi, đại võ tướng được cả thiên hạ biết đến, Kiwami Arms. Đến với Kamen Rider Drive. Trong trận chiến với Roy Mills số hiệu 001, Shinosuke tức Kamen Rider Drive đã bị Roy Mills này đánh bại và tử trận. Điều này khiến các đồng đội của anh hối tiếc và đã quyết tâm nghiên cứu tạo ra một chiếc ship car mới có tên là Tridoron, giúp Shin có thể sống dậy cũng như tăng cường sức mạnh cho Drive. Tridoron ship car sử dụng vận tốc và số tối đa cùng sức mạnh của các ship car khác đã đưa Shinosuke và Belsan trở lại hình dạng mới cho Drive, đó là Drive Tridoron. Drive Tridoron mang màu sắc chủ đạo là màu đỏ, thiết kế dựa trên xe Tridoron mà anh sử dụng. Đầu xe là helmet, đèn xe gắn trên mắt và trên vai là một bánh xe lớn. Khi combine các ship car, bánh xe sẽ thay đổi. Drive Tridoron mang một tầm cao sức mạnh mới cho Drive. Thay vì sử dụng từng ship car, Tridoron có thể combine các ship car tạo thành các combo mạnh, tấn công vô cùng là hợp lý và đầy uy lực. Khi sử dụng form này, Drive sẽ có tận 2 nhân cách. Khi đôi mắt của Drive màu vàng, nhân cách của Shinosuke sẽ vào số cho Drive. Khi đôi mắt thành màu đỏ, Belsan sẽ là người lái cho Drive. Và câu trích dẫn chính là: liên hợp với siêu xe Tridoron, kẻ nhanh nhất và mạnh nhất chính là Drive Tridoron. Tiếp theo là Ghost Mugen Damacy được xuất hiện trong tình huống Tenkujin Takeru khi chiến đấu bị vỡ Ore Damacy Icon. Hy sinh mạng sống của mình, anh lạc vào thế giới linh hồn. Lúc này, ở thế giới thực tại, các người bạn của anh đã nhận lại những mảnh vỡ của Ore Damacy Icon với lòng tin rằng Takeru sẽ sống mãi. Nhờ vậy, trong người của Takeru xuất hiện một luồng sáng và Mugen Icon xuất hiện giúp anh sống lại và trở lại với lại thế giới thực. Ghost Mugen mang sức mạnh vô hạn của lòng tin bản thân và bạn bè, cùng với đó là vô hạn tổng hợp các linh hồn danh nhân mà anh thu thập được. Điều đó giúp cho Takeru khi chiến đấu trong hình dạng Ghost Mugen thì anh được tiếp thêm sức mạnh từ bạn bè của mình, giữ vững lòng tin cho anh có thêm động lực chiến đấu với những kẻ địch mạnh trong chặng đường còn lại của bản thân. Và câu trích dẫn sẽ là: sinh mạng bùng cháy, sự tiến hóa vô hạn, biến lấy ánh sáng của trái tim thành sức mạnh. Mạnh nhất là Mugen Damacy. Tới với lại Kamen Rider Exado. Khi bị đánh bại Kronos gần như là bất khả thi, thì Dan Kyoto đã tạo ra một ga sát mới dành cho Emu có tên là Hyper Muteki. Để sử dụng được sức mạnh mới này, Emu đã kết hợp với thiên tài game thủ M và Maximum Mighty Gashat. Sức mạnh mới này đã giúp cho Emu trở thành một chiến binh hoàng kim cùng với mái tóc dài óng ánh có tên là Kamen Rider Issei Hyper Muteki. Khi ở form này, sức mạnh của Issei lúc này đã được tăng lên rất là nhiều và có thể miễn nhiễm với lại power của Kronos. Rất phù hợp với lại trích dẫn: cơ thể hoàng kim bất bại, chiến thắng hoàn hảo Exado Muteki Gamer. Tiếp theo là Build. Build Genius là hình dáng tối thượng của Kamen Rider Build, được chế tạo bởi Katsugami Takumi và được kích hoạt bởi thiên tài vật lý Kiru Sento. Một sản phẩm được sinh ra từ một chiếc bình mang 2 linh hồn. Trong tình thế cấp bách, Katsuragi đã tạo ra Genius Bottle nhưng không kích hoạt được do thiếu ý chí. May mắn thay, với ý chí hướng về công lý của Sento khiến cho Katsuragi thức tỉnh và để Sento trở thành thân phận của Build. Anh đã có thể sử dụng Bottle mới hóa thân thành Kamen Rider Build Genius Form. Genius Form mang trong mình sức mạnh tổng hợp của tất cả full bottle ở cả 3 vùng. Màu của Genius chủ đạo là màu bạc trắng, với chi tiết của bottle được gắn trên người, tương ứng với màu của cầu vồng. Sức mạnh của Genius chủ yếu đến từ tốc độ, nơi các đòn đánh ở dạng này đa phần là nhanh và chính xác. Kèm với đó là sức mạnh có thể vô hiệu hóa Nebula Gas cũng như thanh lọc các Lost Bottle cực kỳ bá đạo, khiến Evolt rất dè chừng trong âm mưu phá hủy với trái đất nói riêng và vũ trụ nói chung của hắn.
Và câu trích dẫn của phong này là thật báo đạo, siêu nhân tài chân thân đầy bottle là Bill Genius Form. ボーナスゲーボトルだらけの超天才ライダービルドジーニアスフォーム Và vừa rồi là những thông tin thú vị mà nhóm mình muốn trao cho các bạn. Nếu các bạn thích video này của nhóm, hãy like và subscribe cho nhóm nhé. Và cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mình là Cường. Mình là Quang. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau của nhóm. được.